Ăn dồi dào, đây cũng là thời điểm thích hợp để ra đời những con ngựa con. Ngựa con mới sinh ra có thể đứng dậy và đi lại chỉ sau. Con bò, bò là loài động vật ăn cỏ, động vật nai nại, loài gia súc được con người nuôi nhiều và trải rộng khắp cả thế giới. Một đặc điểm thú vị là bò có khả năng khóc như con người. Mắt bò có tầm nhìn gần như toàn diện. Đây là cách để bảo vệ chống lại kẻ săn mồi.
bóng vàng, mặt này hơi dễ dàng hơn ở dưới nước. Trên vịt không có các dây thần kinh và các mạch máu, cho nên những con vịt không hề cảm nhận được cái lạnh. Ui. Con gà. Gà là loài gia cầm cung cấp thịt phổ biến. Ở loài gà có sự khác nhau rõ rệt giữa gà trống và gà mái. Gà trống thường cất tiếng gáy vào buổi sáng hoặc thời gian cố định trong ngày, có mào to, có bộ lông óng mượt, màu sắc sặc sỡ. Còn gà mái thường phục tác ầm ĩ sau khi đẻ trứng và khi gọi gà con. Oh!